một cảnh quay kinh dị được lấy từ một camera an ninh bên trong một nhà thờ Hồi giáo ở Amharic. Khi sự kiện quái đản xảy ra, chỉ có duy nhất một người đàn ông đang ở đó, và không riêng gì người đàn ông ấy, đa số người xem cũng đã há hốc mồm khi xem qua đoạn phim kinh dị này. Xem nha. Không biết từ đâu xuất hiện một đôi chân người. Đúng, chỉ có duy nhất đôi chân được nhìn thấy từ phần bụng trở xuống, đang từng bước tiến tới và quỳ xuống cạnh người đàn ông kia. Sự kiện ma quái xảy ra bất ngờ đã khiến người đàn ông sốc nặng la hét bỏ chạy. Không biết cảnh quay này là một trò đùa của ai đó, hay nó thật sự là hiện hình của ma quỷ xảy ra ngay bên trong nhà thờ nào đó ở Amharic. Nhưng nó quá đáng sợ phải không các bạn? Một sự kiện dị thường đã xảy ra ở Argentina. Khi đó, một đài truyền hình đang ghi hình thì bất ngờ một sự kiện không thể giải thích đã xảy ra ngay trên sóng. Nhưng khi sự kiện đó xảy ra, không một ai trong số họ thấy cả, bởi nó xảy ra quá nhanh. Bây giờ bạn hãy xem, để xem bạn có thể nhìn ra điều bất thường đó không nha. Xin mời. Para después cada uno de nosotros ver en qué nivel estamos. ¿Bien? Bien. El primer nivel es el nivel de la ignorancia. En este nivel, la persona no tiene los recursos necesarios para lidiar con el desafío. Bạn có thấy được gì không? Bình thường nếu ta soi gương thì chắc chắn hình ảnh phản chiếu trong gương sẽ làm theo từng cử chỉ hành động của ta, phải không? Nhưng ở đoạn phim kỳ dị này, nó lại trái ngược hoàn toàn với tự nhiên. Khi đó người đàn ông đang diễn thuyết trước máy quay. Lúc bấy giờ hình dáng phản chiếu của ông trên tấm gương phía sau đã quay đầu lại nhìn thẳng vào ông. Nếu bạn cho rằng đoạn phim đã được cắt ghép thì bạn đã sai, bởi đây là một đoạn phim được lấy từ một cuốn phim tài liệu của một nhà đài ở Argentina. Bây giờ bạn có thể giải thích được vì sao một hiện tượng phản khoa học như thế lại có thể xảy ra không? Tân Hầm là một nơi được cho là có nhiều âm khí hội tụ bậc nhất trong ngôi nhà. Vì sao lại như thế? Người ta giải thích rằng vì nơi đây không khí ẩm thấp và quanh năm không có ánh sáng, nên chuyện âm thịnh dương suy là điều chắc chắn sẽ xảy ra. Có thể ở một khía cạnh nào đó, lời giải thích ấy có phần đúng, và đoạn phim sau đây sẽ cho bạn một cái nhìn thuyết phục hơn. Khi đó một người đàn ông đã nghe thấy những tiếng động lớn đang phát ra bên dưới tầng hầm nhà mình, nghi vấn có trộm đột nhập. Ông đã dùng camera quay đêm để có thể tóm gọn tên trộm đó trong bóng tối. Nhưng mọi chuyện xảy ra không như ông nghĩ, bởi thứ đã xuất hiện trên phim nó còn đáng sợ hơn cả trộm gấp ngàn lần. Xem nha. Người đàn ông nói rằng khi ở bên dưới tầng hầm, không hiểu vì sao ông luôn có cảm giác đang bị theo dõi. Và đặc biệt không khí bên dưới tầng hầm khi ấy nó lạnh một cách bất thường. Chỉ có một điều bình thường mà ông nhận thấy được là không có bất kỳ một thứ gì bên dưới tầng hầm, kể cả một con chuột cũng không. Nhưng không lâu sau khi ông công bố đoạn phim lên Internet, những người xem đã chỉ ra một thứ đáng sợ mà trước đó ông không hề thấy. Đó chính là hình dáng của người phụ nữ mặc đồ đen này.
Điều ghê rợn và cực kỳ kinh dị mà người xem đã cảm nhận được từ đoạn phim này, đó chính là cách bà ta xuất hiện ở nhiều góc quay một cách cực nhanh. Chỉ một cái xoay lưng thôi, bà ta đã di chuyển từ phía bên kia đến ngay sau lưng của người đàn ông đó. Rose đến từ trang TikTok Magic Carbon, thường xuyên chia sẻ những cảnh quay ma quái do những chiếc camera an ninh bên trong nhà anh ghi lại. Rose cho biết với những gì đã xảy ra, vợ chồng anh rất lo lắng và hoang mang, bởi cả anh và vợ không biết phải làm cách nào mới có thể giải quyết được những vấn đề trên. Đôi khi cả hai vợ chồng đều nghe thấy có những giọng nói thì thầm đang phát ra ở đâu đó trong nhà, và phiền phức nhất là những vật dụng trên kệ trên bàn thường xuyên tự di chuyển và rơi rớt rất ma quái. Ban đầu hai vợ chồng Rose không hề có dự định sẽ lắp đặt nhiều camera an ninh trong nhà, nhưng sau một vài lời khuyên từ bạn bè và người thân, cả hai đã nhanh chóng thiết lập một vài camera ở những nơi cần thiết để ghi lại những sự kiện siêu nhiên kia. Và đây là một trong những đoạn phim đáng sợ mà chúng quay được bên trong ngôi nhà của Rose. Xem nha. Khi đó không có ai ở nhà và những sự kiện siêu nhiên bắt đầu diễn ra. Đầu tiên, cái ghế bập bênh bắt đầu lắc lư, giống như đang có một người đủ sức nặng đang ngồi trên cái ghế giúp cho nó đong đưa một cách ma quái như thế. Không lâu sau đó, khung cảnh bắt đầu bị xáo trộn. Sau tất cả những gì đã xảy ra, Rose đã có một suy đoán. Anh cho rằng mọi chuyện kỳ lạ xảy ra trong nhà bấy lâu này là do cái ghế cũ có khắc ba con số xấu này. Và sau khi bàn luận với nhau, cả hai vợ chồng đã đồng ý bán nó đi. Nhưng trong khoảng thời gian người ta đến lấy nó, những điều ma quái bắt đầu xảy ra mạnh bạo như vậy. Và nếu bạn quan tâm về những sự kiện rùng rợn này, bạn có thể tìm đến trang TikTok của Rose để xem nha.